Vaccine chống ung thư, ba chữ này đang tạo ra một cơn chấn động toàn cầu. Từ Nga, một loại vaccine mang tên Enteromyx được tuyên bố có thể làm khối u co nhỏ tới 80%, thậm chí kéo dài sự sống cho bệnh nhân ung thư. Và ngay lập tức, Bộ Y tế Việt Nam đã làm việc với Nga để bàn về việc chuyển giao công nghệ này. Liệu chúng ta có thể sớm được tiếp cận loại vaccine thần kỳ này không? Và quan trọng hơn, liệu nó có thực sự là một tia hy vọng hay chỉ là một lời hứa còn quá xa vời? Sự thật gây sốc là, dù đã có tín hiệu lạc quan, nhưng con đường từ phòng thí nghiệm đến tay bệnh nhân còn cực kỳ dài và gian nan. Trong video này, tôi sẽ giải thích một cách đơn giản nhất để bạn hiểu rõ khi nào vaccine này có thể đến Việt Nam và tại sao bạn cần phải thận trọng trước mọi thông tin. Và phần hay nhất, tôi sẽ tiết lộ ngay sau đây. Hãy cùng nhìn lại một chút. Vaccine Enteromyx được phát triển bởi Cơ quan Y sinh Liên bang Nga, FMBA. Đây là một loại vaccine ung thư cá nhân hóa dựa trên công nghệ mRNA, tương tự như vaccine COVID-19. Mục tiêu của nó là huấn luyện hệ miễn dịch của chính bệnh nhân để nhận diện và tấn công các tế bào ung thư. Trong thử nghiệm ban đầu trên động vật, các nhà khoa học Nga tuyên bố vaccine này đã làm khối u co nhỏ 60-80% và kéo dài sự sống cho đối tượng thử nghiệm. Ngay sau khi có thông tin này, Bộ Y tế Việt Nam đã có buổi làm việc với Bộ Y tế Nga, bày tỏ mong muốn được chuyển giao công nghệ sản xuất sinh phẩm và vaccine mới, đặc biệt là vaccine điều trị ung thư. Đây là một tín hiệu rất đáng mừng, cho thấy sự chủ động của Việt Nam. Nhưng, chúng ta cần phải hiểu rõ, một loại thuốc hay vaccine muốn đến tay người bệnh phải trải qua một quy trình khoa học vô cùng chặt chẽ và phức tạp. Và vaccine Enteromyx đang ở đâu trong hành trình đó? Có 3 dấu hiệu quan trọng bạn cần phải biết để hiểu rõ tình trạng hiện tại của vaccine này. Dấu hiệu 1, vừa qua thử nghiệm tiền lâm sàng. FMBA thông báo rằng vaccine đã hoàn tất thử nghiệm tiền lâm sàng. Vậy, tiền lâm sàng là gì? Đó là giai đoạn thử nghiệm trên động vật hoặc trong ống nghiệm. Mục đích chính là xác định xem vaccine có an toàn và hiệu quả tiềm năng hay không trước khi thử nghiệm trên người. Kết quả trên động vật rất khả quan, nhưng như lời của giáo sư David James Pinato từ Anh đã cảnh báo, hiệu quả 100% trên động vật không có nghĩa lý gì, bởi hệ miễn dịch của chúng ta phức tạp hơn rất nhiều. Đây mới chỉ là bước khởi đầu. Dấu hiệu 2, mới bước vào giai đoạn 1 của thử nghiệm lâm sàng. Thông tin từ Nga cho biết vaccine này đã chuyển sang thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 1 trên người. Giai đoạn này chỉ tuyển khoảng 48 tình nguyện viên và mục tiêu duy nhất là kiểm tra tính an toàn và liều lượng tối ưu, chứ chưa phải để chứng minh hiệu quả điều trị. Kết quả cho thấy vaccine an toàn và bệnh nhân dung nạp tốt, đó là một tín hiệu tích cực, nhưng chưa đủ để khẳng định nó chữa được ung thư. Dấu hiệu 3, chưa có dữ liệu công khai, được bình duyệt khoa học. Các chuyên gia quốc tế rất dè dặt với thông tin từ Nga vì dữ liệu chưa được công bố rộng rãi trên các tạp chí khoa học uy tín để được bình duyệt độc lập. Điều này có nghĩa là chúng ta chưa có đủ bằng chứng khoa học để xác nhận những tuyên bố từ FMBA. Một loại vaccine muốn được sử dụng rộng rãi, nó phải vượt qua các thử nghiệm giai đoạn 2 và giai đoạn 3 trên hàng trăm, thậm chí hàng ngàn bệnh nhân. Vậy, chúng ta cần làm gì trước những thông tin này? Kiên nhẫn chờ đợi. Quá trình thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 2 và giai đoạn 3 có thể mất ít nhất 2 đến 3 năm. Nếu mọi thứ suôn sẻ, sau đó mới đến giai đoạn xem xét cấp phép và sản xuất. Ngay cả khi Việt Nam nhận chuyển giao công nghệ, chúng ta vẫn cần phải tiến hành lại các thử nghiệm này để đảm bảo vaccine an toàn và hiệu quả với người Việt Nam. Thực tế hơn với các phương pháp hiện tại, trong khi chờ đợi, hãy tiếp tục tin tưởng vào các phương pháp điều trị ung thư đã được chứng minh hiệu quả như hóa trị, xạ trị, phẫu thuật và liệu pháp miễn dịch đã được cấp phép. Hành động ngay từ bây giờ để bảo vệ mình. Điều quan trọng nhất là bạn cần tập trung vào việc tầm soát và phát hiện sớm ung thư. Đừng chờ đợi một phép màu từ tương lai mà bỏ lỡ cơ hội cứu sống chính mình trong hiện tại. Tầm soát ung thư định kỳ là vũ khí mạnh nhất của bạn. Sự phát triển của vaccine ung thư là một tin tức tuyệt vời. Nó thắp lên hy vọng cho hàng triệu người, nhưng hy vọng phải đi kèm với kiến thức đúng đắn. Đã có rất nhiều câu chuyện bi kịch khi người bệnh từ bỏ phác đồ điều trị chuẩn mực để chạy theo những phương pháp chưa được kiểm chứng, để rồi không còn cơ hội để quay đầu lại. Hãy nhớ, khoa học là một hành trình dài, những bước đi nhỏ, dù chậm rãi, nhưng chắc chắn. Enteromyx là một bước tiến đáng khích lệ, nhưng nó chưa phải là điểm đến. Đừng để những tiêu đề giật gân đánh lừa bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích và quan trọng, hãy chia sẻ nó đến những người thân yêu để họ có cái nhìn đúng đắn.
Và đừng quên đăng ký kênh của chúng tôi, bật chuông thông báo để nhận những thông tin y học chính xác và đáng tin cậy nhất từ các chuyên gia. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hãy bảo vệ sức khỏe của mình một cách khoa học.